Sửa loa laptop lấy liền thành phố Hồ Chí Minh thay loa laptop chính hãng giá rẻ. Loa laptop bị rẻ, mất tiếng, chỉ nghe một bên. Đừng lo, công ty tin học Thiên Long chuyên sửa loa laptop lấy liền tại thành phố Hồ Chí Minh, xử lý mọi lỗi âm thanh nhanh, uy tín, giá rẻ. Dịch vụ nổi bật, sửa loa laptop rẻ, nhỏ tiếng, mất âm thanh. Thay loa laptop chính hãng, đúng model, khắc phục lỗi chip âm thanh, mạch sao, vệ sinh, bảo dưỡng hệ thống loa laptop, hỗ trợ tất cả thương hiệu Dell, HP, Acer, Lenovo, MacBook. Chi nhánh 1, 199 Hòa Bình, P, Hiệp Tân, Tân Phú. Chi nhánh 2, 744 Xô Viết Nghệ Tĩnh, P, 25, Bình Thạnh. Tới tận nơi Hồ Chí Minh, bảo hành uy tín, có xuất VAT. Liên hệ 0703 033 929.